Cho nó xuống nó dặn người rồi, nó không sợ, nó không theo nữa. Quay chân trời là bầu trời xanh ấm êm. Em hết sữa rồi, còn có thấy mùi không? Có đâu, mà lùi lùi đó.
nói giọng này là tôi không nghe những gì nữa. Lật quay cả anh nhé. Hooray! Thằng này năm đó ta làm sao nó vừa uống sữa mà nó lại vừa vừa kêu được nhỉ?